Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Trong khoang máy bay hỗn loạn vô cùng, có người hét toáng lên, có người khóc lóc thảm thiết, có người rên rỉ không ngừng. Tôi giống như một kẻ xa lạ giữa cảnh tượng đó, mặt không biểu cảm, tim không gợn sóng. Nhưng chẳng ai nhận ra đôi tay buông thõng hai bên chân tôi đang siết chặt lấy ống quần đến mức da trên những ngón tay trắng mịn cũng bị mài rách. Có người viết thư, có người bấm loạn trên điện thoại, lúc đó tôi mới sực nhớ ra điều gì, vội móc điện thoại ra. Chiếc điện thoại vệ tinh mà tên sếp keo kiệt chết tiệt cấp cho để có thể tìm tôi mọi lúc. Tôi bắt đầu thở dồn dập, nhưng nghĩ lại 25 năm sống trên đời, tôi chẳng có điều gì hay ai để lưu luyến, không gia đình, không bạn bè, chỉ có công việc vô tận. Khóe môi tôi khẽ nhếch thành một nụ cười tự giễu, mở khung chat với sếp, vừa định gửi gì đó thì máy bay lại rung lắc dữ dội hơn, nếu không thắt dây an toàn. Có khi tôi đã bay thẳng lên trời rồi, hành lý bắn tứ tung đập mạnh vào người tôi, đau đớn dồn dập khiến mặt tôi nóng bừng, đưa tay sờ thử mới phát hiện máu chảy đầm đìa. Đến cả tôi cũng bắt đầu sợ hãi, nước mắt lặng lẽ tuôn rơi, tôi siết chặt điện thoại tiếp tục gõ tin nhắn mang theo sự vội vã, sếp à, nói ngắn gọn, em thích anh. Máu từ tay nhuộm đỏ màn hình điện thoại, máu từ mặt tràn vào mắt khiến tôi không nhìn rõ, tôi luống cuống lau đi rồi tiếp tục gõ nốt, thật sự rất thích anh. Bị trò đùa chính mình nghĩ ra làm cảm động, tôi bật khóc nức nở, tiếng khóc hòa vào tiếng gào khóc khắp khoang. Sếp tôi tên Ngụy Chiêu, là một kẻ vừa đáng ghét vừa đáng kính, lạnh lùng nghiêm khắc, làm việc cẩn trọng, năng lực xuất sắc, IQ cực cao, diện mạo tuấn tú, mắc chứng sạch sẽ, nhưng cũng rất hào phóng. Lương của tôi làm trợ lý đã chạm ngưỡng triệu mỗi năm, thế nhưng tôi mệt mỏi vô cùng, gần như 24/7 đều phải trực chờ, không có cuộc sống riêng, không có lấy một người bạn. Tôi vừa khóc vừa nghĩ đến nửa đời trước chán ngắt của mình thì máy bay lại rung lắc dữ dội hơn, một tiếp viên bị hất mạnh vào người tôi đúng lúc tôi vừa kịp gửi tin nhắn. Tạm biệt sếp, điện thoại bị hất văng, tôi vội vàng ôm chặt lấy tiếp viên, cố gắng bảo vệ cô ấy khỏi bị thương thêm lần nữa. Tôi nghĩ lần này mình chắc chắn chết rồi, nhưng cơ trưởng đã kịp thời kiểm soát được máy bay. Khi máy bay hạ cánh, tôi vẫn nhắm chặt mắt, nghiến răng siết chặt lấy cô tiếp viên đã ngất lịm trong lòng. Lần đầu tiên tôi cảm nhận được, có một người trong vòng tay, cho dù chết cũng không còn cô đơn nữa. Xung quanh vang lên tiếng khóc nức nở và reo hò khắp nơi, khi tôi mở mắt nhìn ra ngoài cửa sổ. Đêm đen đã bị ánh đèn sáng rực rỡ xua tan, xe cứu hỏa, xe cứu thương, xe cảnh sát chen chúc khắp sân bay. Toàn thân tôi đau nhức, phải đợi hơn nửa tiếng mới có người tới đỡ. Trước tiên nhân viên y tế đưa tiếp viên khỏi người tôi đi cấp cứu. Nhìn họ cố định cổ cô ấy tôi mới thở phào nhẹ nhõm, may mà cô ấy không chết. Khi có người đỡ tôi đứng dậy, tôi nhận ra mình vẫn còn có thể đứng, cũng không thấy xương cốt gãy đâu. Xuống khỏi máy bay, người chen chúc như nêm, có nhân viên dìu tôi đi về phía xe cứu thương, bỗng nhiên như có linh cảm. Tôi ngoảnh đầu nhìn lại và thấy giữa đám đông hỗn loạn, một người đang được vây quanh bởi đám vệ sĩ áo đen, chính là sếp của tôi, Ngụy Chiêu. Anh ấy lúc này đang sốt ruột đảo mắt tìm kiếm khắp nơi, và đúng khoảnh khắc ánh mắt chúng tôi chạm nhau, dường như cả thế giới xung quanh đều lặng ngắt, dù khoảng cách vẫn còn rất xa. Tôi không ngờ mình lại có thể nhìn rõ nét mặt của Ngụy Chiêu đến vậy, thậm chí còn kinh ngạc trước bộ dạng lúc này của anh ấy, đôi mắt đỏ ngầu, người đàn ông lúc nào cũng chỉn chu trong bộ vest ba mảnh, giờ đây lại chỉ mặc mỗi bộ đồ ngủ, thậm chí còn không đi dép, đôi chân trắng trẻo, gầy gò cứ thế trần trụi đứng trên nền bê tông bụi bặm của sân bay, khiến khóe mắt tôi giật liên hồi. Bởi tôi biết sếp mình mắc chứng sạch sẽ nặng đến mức nào, vậy mà giờ lại có thể chịu đựng nổi việc để chân trần đứng ở nơi bẩn như vậy. Khoảnh khắc ánh mắt chúng tôi chạm nhau, tôi có cảm giác đôi mắt đỏ như máu kia bỗng bừng lên sức sống. Ngụy Chiêu lập tức lao về phía tôi như một cơn lốc. Phía sau là một đoàn vệ sĩ áo đen lũ lượt đuổi theo, nhưng vì hiện trường quá hỗn loạn nên cũng không ai chú ý nhiều, đến khi tôi bị anh ôm chặt vào lòng. Trái tim tôi vốn đang bình tĩnh bỗng đập loạn lên, suýt chút nữa thì chết trên máy bay, giờ lại có cảm giác như sắp đột tử vì tim đập quá nhanh, rồi tôi lịm đi trong vòng tay lạnh giá của sếp. Khi tỉnh dậy, xung quanh tôi toàn là màu trắng, tay đang truyền nước, y tá thấy tôi tỉnh lập tức đi gọi bác sĩ, đầu tôi được quấn băng đến mức trông như vị đại gia Trung Đông. Sau một loạt kiểm tra, trí nhớ tôi mới dần quay trở lại. Trời ơi, tôi đã tỏ tình với sếp, sau đó sếp còn chân trần lao đến ôm tôi, chẳng lẽ anh ấy cũng thích tôi? Không đúng, thích một người thì lẽ ra phải đối xử đặc biệt hơn chứ, phải cho nghỉ phép riêng, tăng thêm tiền thưởng chứ. Tôi đang nghĩ ngợi linh tinh thì cửa phòng bệnh bật mở, nói Tào Tháo tới ngay. Ngụy Chiêu xuất hiện sau lưng bác sĩ, mặt lạnh tanh đứng bên cạnh nhìn bác sĩ kiểm tra cho tôi lập tức có chút mất tự nhiên, không dám nhìn thẳng vào anh. Bác sĩ kiểm tra xong thông báo rằng tôi không có gì nghiêm trọng, chỉ là chấn thương phần mềm ở nhiều chỗ, đầu bị phù nề và phải khâu 7 mũi, cần theo dõi thêm. Tôi yếu ớt gật đầu như một nàng Lâm Đại Ngọc. Sau khi bác sĩ và y tá rời đi, Ngụy Chiêu vẫn không nói gì với tôi,
chỉ đứng đó nhìn tôi với ánh mắt phức tạp, ánh nhìn ấy khiến tôi sợ phát run mà chẳng thể nào chợp mắt nổi. Tôi lấy hết can đảm hỏi, sếp, chuyện này có tính là tai nạn lao động không? Anh lạnh nhạt đáp, không tính. Sự lạnh lùng và xa cách ấy khiến tâm trạng tôi rơi thẳng xuống đáy vực, một nỗi tủi thân và chua xót tràn ngập trong lòng. Tôi khẽ cười gượng, lắp bắp, vậy cũng được, dù sao em cũng có bảo hiểm y tế mà. Nghĩ một lúc, tôi cố gắng lấy lại bình tĩnh rồi cười hì hì, nói tiếp, à đúng rồi, sếp, tin nhắn lúc trước em gửi cho anh ấy mà. Chỉ là đùa thôi. Biểu cảm của Ngụy Chiêu lập tức thay đổi, ánh mắt lạnh băng nhìn tôi vội chữa thẹn, thật mà, chỉ đùa thôi. Để anh nhớ đến một trợ lý trung thành như em ấy mà. Hai tiếng cười khô khốc vừa thốt ra, mặt Ngụy Chiêu liền tối sầm lại, anh lạnh lùng phán, tháng này cắt thưởng. Tôi há hốc miệng không dám tin vào tai mình, nỗi tủi thân và chua xót trong lòng lập tức tan biến sạch, thay vào đó là sự phẫn nộ. Tôi liều mạng gào lên, em vì anh mà đi công tác, vì anh mà gặp nạn, không tính tai nạn lao động đã đành, giờ còn cắt thưởng của em. Ngụy Chiêu, anh còn nhân tính không vậy? Tôi tức đến mức muốn mắng cho anh một trận ra trò, nhưng nhìn gương mặt tuấn tú tựa như được tạc từ đá cẩm thạch trước mặt, tôi lại không nỡ buông lời thô tục, chỉ có thể giận dữ đập mạnh tay xuống thành giường, hét to, tôi muốn nghỉ việc. Tôi không làm nữa. Tôi vừa gào vừa đập giường ầm ầm, thì Ngụy Chiêu lạnh lùng nhắc, không được, cô đã ký hợp đồng 10 năm rồi. Trời cao ơi, xin cho con một tia sét đánh chết con đi. Vì quá tức giận, máu dồn thẳng lên não, tôi lảo đảo ngã ngửa ra sau. Ngụy Chiêu khi nãy còn mặt lạnh như tiền lập tức hoảng hốt lao tới đỡ lấy vai tôi, kéo tôi vào lòng ôm chặt. Đầu tôi đau như muốn nổ tung, trước mắt tối sầm lại, mồ hôi lạnh túa ra đầy người. Ngụy Chiêu run rẩy ôm lấy tôi, bàn tay anh cũng đang khẽ run lên. Trong lúc ý thức mơ hồ, tôi chợt nhớ đến cái ôm cuối cùng ở sân bay, còn nhớ rõ đôi chân trắng nhợt, xương sẩu mà đẹp đẽ của anh khi đó. Tôi nghẹn ngào hỏi, Ngụy Chiêu, tại sao lúc ấy anh thậm chí còn không kịp đi giày? Anh mím chặt môi, không trả lời, tựa như đang giằng co với chính bản thân mình. Rồi tôi nghe thấy giọng nói khàn khàn thấp trầm của anh vang bên tai, em nói thích tôi. Là nói đùa đúng không? Tôi không do dự mà đáp ngay, tất nhiên rồi. Bên tai tôi vang lên một tiếng thở phào nhẹ nhõm, như thể anh cuối cùng cũng yên tâm. Nhưng lòng tôi lại dâng lên một nỗi chua xót khó tả, hóa ra, anh thật sự rất sợ tôi thích anh, không ai biết rằng tôi thật sự thích anh. Chỉ là tôi không ngừng tự thôi miên bản thân, cũng không ai biết rằng trên máy bay hôm đó, tôi đã mượn trò đùa để gửi đi lời tỏ tình chân thành nhất. Tôi nghĩ dù anh tin hay không, ít ra tôi cũng đã nói ra được nỗi lòng, vậy mà không ngờ lại thành ra thế này. Mối tình đơn phương của tôi ngay từ đầu đã mang theo điểm báo kết cục bi thương. Ngụy Chiêu nhẹ nhàng đặt tôi xuống giường, tôi nhắm mắt lại, chỉ mong mau chóng thoát khỏi không khí lúng túng này. Một lúc sau, anh rời đi, để lại cho tôi một người hộ lý chăm sóc. Bệnh viện cũng sắp xếp cho tôi ở phòng bệnh đơn cao cấp, điều kiện rất tốt, ở đây dưỡng thương, dù sao cũng là nghỉ phép có lương, tôi định bụng sẽ tranh thủ nghỉ ngơi thêm vài ngày. Trong suốt khoảng thời gian nằm viện, Ngụy Chiêu không đến thăm tôi lần nào. Hộ lý đưa cho tôi một chiếc điện thoại mới, tôi đăng nhập vào hệ thống nội bộ của công ty, lướt xem tin nhắn cũ. Mọi người từng bàn tán về sự cố của chuyến bay U117, chiếc máy bay suýt nữa thì rơi, rồi lại ca ngợi vị cơ trưởng nổi tiếng đã bình tĩnh cứu nguy. Nhưng 2 ngày gần đây, trong nhóm chat phụ, mọi người lại rôm rả bàn tán về chuyện Ngụy Chiêu dẫn bạn gái tới thị sát công ty. Con ngươi tôi lập tức co rút lại. Tôi cầm chặt điện thoại, dán mắt vào màn hình, trong đó còn có ảnh chụp lén do Tiểu Đồng gửi. Ngụy Chiêu mặc một bộ vest xanh đậm, nghiêng người trò chuyện với một cô gái xinh đẹp dịu dàng. Chỉ nhìn từ góc nghiêng thôi mà tôi cũng thấy rõ sự dịu dàng trong mắt anh, sự dịu dàng mà tôi chưa từng thấy qua bao năm làm việc cùng anh. Tôi cảm thấy hít thở khó khăn, đầu óc như phát điên, vết thương trên đầu lại bắt đầu đau nhức, tôi ôm đầu lăn lộn trên giường, hộ lý hoảng hốt chạy đi gọi bác sĩ. Trong cơn hoảng loạn, tôi như bị kéo trở lại khoang máy bay ngày đó, xung quanh là tiếng gào khóc kinh hoàng. Tôi không phân biệt được đâu là thực đâu là mơ, giống như mọi chuyện chỉ là một cơn ác mộng kéo dài. Tôi lắc mạnh đầu, nhưng tất cả vẫn y nguyên, hành lý từ trên cao rơi xuống, tiếng thét chói tai, cả thế giới trước mắt nhuộm một màu đỏ máu. Tôi sờ lên trán, tay đầy máu nóng, tôi sợ hãi tột độ, tôi vẫn còn đang mắc kẹt trên máy bay chưa hạ cánh an toàn, tất cả những gì tôi trải qua chỉ là giấc mơ trước khi chết. Không có Ngụy Chiêu vội vàng lao đến tìm tôi, không có căn phòng bệnh trắng tinh kia, không có những cuộc đối thoại vụng về giữa chúng tôi toàn thân run rẩy, hoảng loạn ôm đầu hét lên, tôi không muốn chết. Nếu cuộc đời không từng cho tôi một chút ấm áp, có lẽ tôi đã chẳng sợ hãi cái chết đến vậy. Trong khoảnh khắc máy bay lao thẳng xuống mặt đất, biển lửa khổng lồ nuốt chửng lấy tôi. Khi tôi tỉnh dậy lần nữa, mơ hồ nghe thấy cuộc trò chuyện giữa bác sĩ và Ngụy Chiêu bên tai, là bệnh tâm lý. Vâng, hơn nữa dường như không chỉ do sự cố máy bay lần này gây ra, mà có vẻ bệnh đã kéo dài từ lâu, chỉ là bây giờ có tác nhân mới nên bùng phát.
Bố mẹ cô ấy đã mất, người thân nhất cũng không còn, cuộc sống đúng là quá khó khăn. Ngài từng cho rằng cứ bận rộn sẽ quên đi đau buồn, nhưng lại quên mất việc để ý tới vấn đề tâm lý của cô ấy. Trong cơn mê man, tôi chỉ có một suy nghĩ cuộn trào trong đầu, Ngụy Chiêu, từ bao giờ? Anh đã biết rồi. Khi tôi hoàn toàn tỉnh táo, bác sĩ đã rời đi, chỉ còn Ngụy Chiêu yên lặng ngồi bên cạnh nhìn tôi mở mắt ngây người nhìn trần nhà. Anh nhẹ giọng hỏi, tỉnh rồi à? Tôi ngẩn ngơ nhìn anh, thì thào, Ngụy Chiêu, anh thật sự tồn tại sao? Tôi không dám tin, bởi những hình ảnh trước lúc ngất đi quá chân thực, biển lửa ngút trời. Những ngọn lửa đỏ rực như những con rắn đang nuốt chửng mọi thứ, âm thanh tóc cháy lách tách dường như vẫn còn văng vẳng bên tai. Ngụy Chiêu vẫn giữ bộ mặt lạnh tanh như cá chết, rất hiếm khi để lộ cảm xúc khác, thế nhưng hành động tiếp theo của anh lại khiến tôi bối rối. Anh cầm lấy tay tôi, áp vào gương mặt mình. Làn da anh mịn màng, mắt lạnh, sống mũi cao thẳng, đến khi tôi kịp phản ứng thì đã vô thức vuốt ve gương mặt anh cả nửa ngày. Tôi vội rụt tay về, mặt nóng bừng, toàn thân bức rứt khó chịu. Ngụy Chiêu khẽ nói, anh thật sự ở đây, đừng sợ, giọng nói dịu dàng đến mức khiến tôi ngỡ rằng anh quan tâm đến tôi thật sự. Anh nói tiếp, công ty em đừng lo, bác sĩ nói em có thể xuất viện rồi, nhà em cũng không có ai chăm sóc, vậy nên em tạm thời dọn tới chỗ anh đi, nhà anh có gì giúp việc. Tôi tròn mắt ngạc nhiên, anh khẽ ho 2 tiếng rồi bổ sung, dù sao em cũng là trợ lý đắc lực nhất của anh. Những gợn sóng trong lòng tôi lập tức bị câu nói này làm dịu xuống. Lúc đó điện thoại của Ngụy Chiêu vang lên, tôi vô tình liếc qua, thấy màn hình hiện tên Uyển Như, anh đi sang một bên nghe máy. Giọng nói dịu dàng chưa từng thấy, tôi chợt nhớ tới bức ảnh chụp lén mà Tiểu Đồng gửi, trong lòng tự giễu cười khổ. Nhưng cuối cùng tôi vẫn đi theo anh về nhà, vì tôi sợ sẽ lại lặp lại cảnh tượng khủng khiếp kia, biển lửa ngập trời, cái chết tuyệt vọng. Nhà của Ngụy Chiêu nằm trong một căn hộ cao cấp ở trung tâm thành phố, rộng hơn 400 mét vuông, phòng ốc thừa thãi. Trong nhà chỉ có một dì giúp việc, mỗi ngày tới dọn dẹp, nấu cơm tối rồi rời đi, nên hầu hết thời gian chỉ còn tôi và anh ở chung. Anh không cho tôi đi làm, nói sẽ cho tôi nghỉ nửa tháng, để Tiểu Lưu tạm thay tôi. Ban đầu tôi lo lắng không ăn nổi cơm, sợ rằng anh muốn sa thải tôi, nhưng sau nhiều lần anh đảm bảo chỉ muốn tôi nghỉ ngơi tôi mới an tâm. Thực ra vết thương của tôi đã không còn đáng ngại, nhưng tâm trạng thì như đang ngồi trên tàu lượn siêu tốc, lúc vui lúc buồn, những cảm xúc đan xen khiến tôi đêm nào cũng mất ngủ. Vì không muốn để Ngụy Chiêu lo lắng, mỗi tối tôi đều nằm yên, nhắm mắt giả vờ ngủ, có vài lần Ngụy Chiêu vào xem, tôi còn cố tình phát ra tiếng ngáy nho nhỏ để anh yên tâm rời đi. Nhưng nhìn tôi càng lúc càng gầy gò, cuối cùng anh vẫn không nhịn được mà đề nghị, Tần Lan, em có thể ra ngoài đi dạo, hoặc đi Maldives chơi vài ngày cũng được. Tôi lắc đầu từ chối, không cần đâu sếp, em không sao, ngày kia là cắt chỉ rồi, em khỏe hẳn rồi, có thể đi làm. Nhưng anh kiên quyết, không được, anh cho em nghỉ thêm nửa tháng nữa. Tôi bực bội hỏi, sếp, có phải anh muốn sa thải em rồi không, hay công ty có chuyện gì? Tôi ngập ngừng không dám nói tiếp, bởi vì tôi đã không chỉ một lần nhìn thấy Tiểu Đồng đăng ảnh của Ngụy Chiêu và cô gái kia trong nhóm chat nội bộ, hai người rất xứng đôi, đến mức mọi người còn lập cả hội đẩy thuyền cho họ. Tim tôi như bị bóp nghẹt, thường xuyên tỉnh giấc giữa đêm, giấc mơ lặp đi lặp lại cảnh máy bay rơi. Ngụy Chiêu ôm lấy tôi, thậm chí có lần còn mơ thấy anh tổ chức đám tang cho tôi, rồi lại mơ thấy anh kết hôn, mỗi lần tỉnh dậy đều khiến tôi nôn nao, không thiết ăn uống. Có lẽ tôi thật sự mắc bệnh tâm lý rồi. Tôi nhớ lại lần đầu tiên gặp Ngụy Chiêu, đó là khi tôi mới vào lớp 6, bố mẹ đều đã qua đời. Tôi sống cùng ông nội, nhà nghèo đến mức thường xuyên nhịn đói, cô chủ nhiệm kêu gọi cả lớp quyên góp giúp đỡ tôi. Khi ấy tôi còn trẻ người non dạ, cảm thấy mất mặt vô cùng, nhưng nghĩ đến việc số tiền đó có thể giúp ông tôi đỡ phải nhặt rác thêm nhiều ngày. Tôi đành chấp nhận, bình thản tiếp nhận sự thương hại đó. Khoản quyên góp chỉ giới hạn trong lớp, nhưng khi cô chủ nhiệm đưa cho tôi danh sách những người tham gia, tôi lại nhìn thấy một cái tên xa lạ, Ngụy Chiêu, số tiền anh quyên góp lên tới 2.000 tệ, nhiều nhất trong tất cả. Cô chủ nhiệm nói với tôi rằng cậu ấy là học sinh đứng đầu khối lớp 9, tình cờ nhìn thấy danh sách quyên góp trong văn phòng và nhất quyết đòi đóng góp cho tôi. Dặn tôi nếu có thời gian thì nên cảm ơn người ta hoặc viết một bức thư cảm ơn. Tôi chỉ biết cúi người thật sâu xin lỗi cô giáo, nhận lấy danh sách và số tiền 3.158 tệ, một khoản tiền đủ để tôi và ông nội no bụng trong nhiều tháng trời. Thế nhưng tôi lại không viết thư cảm ơn cho Ngụy Chiêu, cũng không đến gặp anh, tôi chỉ lặng lẽ đứng xa nhìn anh, thiếu niên tỏa sáng dưới ánh nắng, trán thấm đẫm mồ hôi, thân hình khỏe khoắn chạy băng băng trên sân bóng, vẻ đẹp rực rỡ ấy khiến đám đông reo hò không ngớt. Hình ảnh ấy, sự tự tin và sức sống bừng bừng ấy đã ngay lập tức đánh thẳng vào trái tim tôi, lần đầu tiên trong đời, tôi hiểu thế nào là thích một người. Cũng từ khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra mình khác biệt với mọi người. Tôi không dám đến gần, đó là sự nhút nhát của một cô bé mới lớn, giấu nhẹm tâm tư nhỏ bé vào tận đáy lòng. Lên lớp 10,
Tôi lại tình cờ gặp lại anh, khi ấy anh đã là học sinh cuối cấp, vóc dáng cao lớn hơn. Vẻ sắc sảo thay thế cho nét ngây thơ năm nào, nhưng cảm giác tim đập thình thịch mãnh liệt ấy vẫn khiến tôi hoảng hốt. Khi đôi mắt lạnh lùng cao quý ấy nhìn về phía tôi như hóa đá, không thể rời mắt, anh dường như ngạc nhiên, rồi trong ánh nhìn ngây dại của tôi, chỉ khẽ nhếch môi cười nhạt rồi quay người bước đi. Tôi thở ra một hơi dài, toàn thân run rẩy, lo sợ người khác phát hiện ra tâm tư thầm kín ấy, trong lòng như đang đánh trống. Rồi ông nội tôi qua đời, thế giới của tôi hoàn toàn sụp đổ, tôi không còn người thân nào nữa, học kỳ tiếp theo tôi không đủ tiền đóng học phí, ngay cả chuyện ăn uống cũng thành vấn đề. Tôi lấy hết can đảm, suy nghĩ suốt 3 ngày trời mới dám tìm gặp giáo viên chủ nhiệm cấp 3, không ngờ thầy cũng đành bất lực. Cuối cùng, tôi phải bỏ học, trước khi rời đi, tôi đã làm một việc liều lĩnh nhất đời mình, tôi viết cho Ngụy Chiêu một bức thư tỏ tình. Dùng loại giấy nháp rẻ tiền nhất, tự dán phong bì bằng keo, và trong ngày cuối cùng của học kỳ, tôi giao cho một anh khóa trên cùng lớp anh nhờ chuyển giúp. Từ đó trở đi, núi cao sông dài, mối tình thầm lặng của tôi cũng kết thúc. Tôi chưa từng nghĩ mình còn có thể gặp lại bạn cũ, nhưng lại bất ngờ gặp Bùi Mặc, lớp trưởng nổi bật của lớp cấp 3, khi anh ấy nhận ra tôi, đã nhiệt tình ôm lấy tôi. Díu dít kể lại những chuyện ngày xưa, trong lời nói không hề có chút nào nhắc đến sự nghèo khổ hay nỗi nhục nhã của tôi ngày ấy, chỉ toàn là niềm vui của cuộc hội ngộ sau nhiều năm xa cách. Tần Lan, mai lớp mình họp mặt đấy, cậu cũng tới nhé. Tôi không suy nghĩ nhiều mà từ chối ngay, vì tôi chẳng thân thiết với ai trong số họ, ngày xưa chỉ lo ăn no mặc ấm, nào có tâm trạng mà kết bạn. Chỉ có lớp trưởng là người luôn quan tâm hỏi han tôi. Đừng từ chối mà, nhiều bạn trong lớp vẫn hay nhắc đến cậu đấy, sau khi cậu nghỉ học, có nhiều người tìm kiếm tin tức về cậu, nhưng vì cậu chuyển nhà nên chúng tớ không thể liên lạc. Bây giờ cậu sống ổn chứ? Tôi mỉm cười gật đầu, ổn lắm thật mà, đừng lo. Lớp trưởng cười, kể tiếp, Trương Hiểu Phong, Lưu Thành, Quách Dư, Tề Song đều hỏi thăm cậu, bọn tớ còn lập một nhóm nhỏ. Cậu không biết thôi, Lưu Thành còn từng thầm thích cậu, sau khi cậu nghỉ học, cậu ta còn khóc đấy. Tôi tròn mắt kinh ngạc, khó mà tin nổi, hồi đi học tôi gầy nhom, suy dinh dưỡng, yếu ớt như cọng bún, vậy mà lại có người thích tôi sao? Lớp trưởng cười to, thật đấy, lúc ấy cậu rất xinh, trông như tiểu Tây Thi mắc bệnh, gương mặt rất có khí chất, đôi mắt lúc nào cũng trong veo, sạch sẽ, bọn tớ đều rất quý cậu. Anh ấy tha thiết mời, đi đi mà, coi như ôn lại chuyện xưa. Trong lòng tôi cũng bắt đầu lung lay, thôi thì, bây giờ tôi cũng là người có thu nhập cả triệu mỗi năm rồi còn gì. Nghĩ lại, bây giờ tôi cũng đã có chút thành tựu, cũng coi như có tư cách để kết bạn rồi, thế nên tôi đồng ý lời mời của lớp trưởng. Anh ấy vui mừng thông báo ngay trong nhóm chat, chưa đầy 3 giây đã có người phản hồi, đó là Lưu Trình, cậu ta ngạc nhiên thốt lên, thật không đấy? Đừng gạt bọn tớ nha lớp trưởng. Lớp trưởng kéo tôi chụp một tấm ảnh, tôi còn chưa kịp phản ứng, đã bị anh ấy đăng thẳng vào nhóm. Trong ảnh tôi ngơ ngác nhìn vào ống kính, nhưng nghĩ lại cũng chẳng sao, dù sao cũng chẳng có ai mà tôi còn bận tâm. Khi tôi trở về nhà Ngụy Chiêu, anh ấy vẫn chưa về, tôi rửa mặt thay đồ rồi nằm xuống, trong lòng vừa hồi hộp vừa mong chờ buổi họp lớp ngày mai. Sáng hôm sau tỉnh dậy, tôi thấy Ngụy Chiêu đang ngồi ăn sáng, anh nói, hôm nay anh đi cùng em tới bệnh viện tháo chỉ. Tôi vội vàng xua tay, không cần đâu sếp, em tự đi được rồi, tháo chỉ xong chắc em sẽ ghé họp lớp luôn. Ngụy Chiêu gật đầu, vậy đừng uống rượu, nhớ về sớm. Sau khi tháo chỉ, bác sĩ bảo tôi hồi phục rất tốt, hỏi thêm về tình trạng sức khỏe gần đây, tôi thành thật nói mình thường xuyên mất ngủ. Bác sĩ nhìn tôi bằng ánh mắt dịu dàng, ngỏ ý, cô Tần, tôi có người bạn làm tiến sĩ tâm lý học, tôi có thể giới thiệu cô đến gặp anh ấy, có lẽ sẽ giúp ích cho chứng mất ngủ của cô. Ánh mắt bác sĩ mang đầy sự chân thành của người chữa bệnh cứu người, tôi mỉm cười gật đầu, cảm ơn bác sĩ, tôi sẽ cân nhắc. Nhận lấy danh thiếp, tôi bắt taxi thẳng đến địa điểm họp lớp, suốt cả đường đi tôi căng thẳng không ngừng, liên tục ngó xem váy với giày có hợp nhau không, trang điểm có ổn không. Cuối cùng xe dừng lại trước một nhà hàng nổi tiếng ở trung tâm thành phố, vừa bước xuống xe tôi đã thấy lớp trưởng đứng đợi ngoài cửa. Tôi bước tới, cùng anh ấy ôm nhau chào hỏi, lớp trưởng phấn khích nói rằng đã có nhiều bạn đến rồi, kéo tôi vào trong. Tôi hơi ngượng, muốn chờ lớp trưởng vào cùng, anh ấy nhận ra ý của tôi, mỉm cười vỗ vai tôi rồi dắt tôi đi. Vừa bước vào phòng tiệc, ánh mắt mọi người đổ dồn về phía tôi, một nam sinh hớn hở gọi to, Tần Lan. Tôi nhìn qua, thấy một chàng trai nở nụ cười rạng rỡ, chính là Lưu Trình, cậu ta phấn khích reo lên, là tớ đây. Nữ thần thật sự tới rồi, cậu có biết hồi cấp 2 tớ còn thầm thích cậu không? Nhưng sau này tớ gặp vợ tớ rồi, bây giờ đang rất hạnh phúc. Lưu Trình cư xử tự nhiên, hào sảng, làm tôi vừa ngượng vừa thấy dễ chịu, không hề khó chịu chút nào. Nhưng ngay sau đó, một giọng nói mỉa mai vang lên, đúng là ai cũng mời được nhỉ. Tôi nhìn qua,
Thấy một cô gái trông quen quen nhưng nhất thời không nhớ ra tên, lớp trưởng lập tức trừng mắt, "Ngô Yên, cậu nói gì thế?" Tôi chợt nhớ ra, cô ta là một trong những bạn học có gia đình giàu có nhưng thành tích thì kém, lúc nào cũng thích khoe khoang, nhưng hồi đi học tôi hầu như chẳng có chút giao tình nào với cô ta. Tôi lặng thinh không đáp, lớp trưởng kéo tôi ngồi xuống bên cạnh Lưu Trình, bên kia là một cô gái đeo kính tên Vương Á, cũng chỉ quen sơ sơ. Nhìn quanh cả phòng, tôi phát hiện phần lớn những người có mặt đều là bạn học tôi ít khi trò chuyện, lòng thoáng chút hối hận vì đã đến. Vương Á mỉm cười chào tôi, chúng tôi bắt tay nhau lịch sự. Tính cách sôi nổi của Lưu Trình làm tan đi cảm giác gò bó ban đầu, tôi nhanh chóng nhập cuộc, trò chuyện vui vẻ cùng mọi người. Thỉnh thoảng tôi vẫn bắt gặp ánh mắt Ngô Yên đầy khinh khỉnh nhìn về phía mình, nhưng tôi làm như không thấy. Vương Á ghé sát tai tôi thì thầm, Ngô Yên ấy à, cái loại chỉ thích kết bạn với người giàu hoặc quyền lực thôi. Nếu không phải lớp trưởng bây giờ làm bên ngành kiểm tra kỷ luật, cô ta đã chẳng thèm vác mặt tới họp lớp đâu. Tôi nhún vai, không bình luận gì thêm, vì nhìn thế nào thì Ngô Yên cũng chẳng phải kiểu người mình nên phí lời. Sau đó, từng người một tiếp tục tới, rất nhiều bạn học tỏ ra thân thiện. Nhìn thấy tôi liền vui vẻ đến chào hỏi, khiến tôi cũng dần thả lỏng, cảm giác như trở lại thời cấp 2, cấp 3 vậy, bởi vì trong số này cũng có không ít bạn là bạn học thời phổ thông của tôi. Khi mọi người đã đến đông đủ, lớp trưởng còn đứng lên phát biểu, đặc biệt nhắc đến cuộc gặp tình cờ giữa tôi và anh ấy ngày hôm qua. Nói tất cả đều là duyên phận, tình bạn thuở nhỏ thật quý giá, hy vọng chúng tôi sẽ thường xuyên giữ liên lạc. Bữa tiệc mới được nửa chừng thì đã có mấy người uống say, trong đó có cả Ngô Yên. Cô ta ngà ngà say, chỉ tay về phía tôi nói to, này Tần Lan, cậu phải mời mọi người một ly đấy, dù gì cũng từng nhận quyên góp của tụi này mà. Lời nói ấy lập tức khiến bầu không khí trùng xuống, ai nấy đều ngượng ngùng, vài người còn lộ rõ vẻ khó chịu nhìn cô ta. Nhưng Ngô Yên vẫn không hề nhận ra sự lạc lõng của mình, tiếp tục lải nhải, tôi còn nhớ rõ tôi đã quyên cho cậu 100 tệ đấy, đủ cho cả nhà cậu ăn một tuần rồi. Lớp trưởng Bùi mặc mặt xa sầm, nặng giọng ngắt lời, Ngô Yên, cậu uống nhiều rồi, bớt nói linh tinh đi. Ngô Yên cười hì hì, giọng mỉa mai, lớp trưởng mở miệng thì tôi đương nhiên phải nghe rồi. Tôi giờ cũng mở mấy công ty, cũng tạm tạm vài chục triệu, sau này còn phải nhờ đại lớp trưởng giúp đỡ nhiều. Nói rồi cô ta còn định kéo tay Bùi mặc, nhưng bị anh nhanh chóng tránh né, Ngô Yên cũng chẳng giận, tiếp tục tự biên tự diễn. Có người vội vàng chuyển chủ đề, hỏi thăm mọi người hiện giờ đang làm gì, bởi vì tình cảm bạn học khác hẳn với xã giao nơi công sở, nên ai cũng thoải mái chia sẻ nghề nghiệp. Có người mở siêu thị, có người làm công chức, có người trở thành giáo viên. Cứ ai mở công ty là Ngô Yên lập tức cầm ly tới cụng, còn những người làm nghề bình dân như chuyển phát nhanh, buôn bán nhỏ thì cô ta coi thường ra mặt, khiến không khí nhiều lần rơi vào ngượng ngùng. Lúc này, Quách Dư hỏi tôi, Tần Lan, cậu làm gì vậy? Tôi mỉm cười trả lời, tôi làm trợ lý. Ngô Yên hừ lạnh, Tần Lan, nghe nói cậu nghỉ học từ hồi đó, chắc chưa học đại học nhỉ? Vậy đơn vị nào lại thuê cậu làm trợ lý chứ? Kể ra nghe thử xem nào, để tôi tránh xa công ty ấy cho đỡ rắc rối. Ngay lúc bầu không khí đang ngột ngạt, Lưu Thành đập bàn đứng bật dậy, Ngô Yên, cô thôi đi được không? Đây là họp lớp, không phải nơi cô lên mặt. Anh ấy đứng thẳng dậy, chẳng buồn nể mặt, gằn giọng quát lớn, khiến Ngô Yên đỏ bừng mặt, thở dốc vì tức giận. Cô ta hằn học nói, tôi chẳng thèm chấp đàn ông nhỏ nhen như anh. Cái loại ngu ngốc, họp lớp không phải để mở rộng quan hệ thì để làm gì? Hay anh đến tìm người yêu? Ồ, chắc là vậy rồi, vợ anh có biết không? Lưu Trình nổi giận định lao tới nhưng bị mọi người giữ lại. Tôi chỉ thấy chuyện này nực cười đến mức bật cười thành tiếng, tựa lưng vào ghế, cười một cách uể oải, toát ra khí chất thản nhiên mà tôi học được từ Ngụy Chiêu. Ở công ty, chẳng ai dám nói chuyện với tôi kiểu đó, bởi vì tôi là trợ lý đắc lực nhất của Ngụy Chiêu, là cánh tay phải của anh ấy, nắm giữ tới 50% quyền quyết định như một CEO thực thụ. Tôi đã lột xác từ lâu rồi, chẳng còn lý do gì để tự ti nữa. Lúc này tôi vô cùng bình tĩnh, hỏi thẳng, Ngô Yên, công ty của cô tên gì? Cô ta ngớ ra rồi lập tức cười khẩy, ha, công ty truyền thông vô tuyến với công ty điện tử vô tuyến đều là nhà tôi mở đấy. Xung quanh lập tức vang lên tiếng trầm trồ. Tôi suýt nữa thì bật cười, bởi tôi biết rất rõ hai cái công ty đó, so với các đài truyền hình lớn thì chẳng khác nào một ông chủ có mấy chục triệu mà đòi so bì với đại gia trong danh sách Forbes. Thấy vẻ mặt tôi, Ngô Yên tưởng tôi đang kinh ngạc, càng đắc ý ra mặt, còn tôi thì chỉ khẽ lắc đầu, chẳng buồn tranh cãi thêm, biết rõ đối phương là hạng người gì là đủ rồi. Tôi quay sang trò chuyện với Lưu Thành, hỏi thăm về con của anh ấy, còn hẹn hôm nào nhất định sẽ tới thăm và lì xì cho bé một bao thật to. Lưu Thành lúc này mới nở nụ cười vui vẻ. Còn Ngô Yên, thấy tôi không thèm để tâm đến mình thì như bị xúc phạm, khó chịu cầm ly uống rượu ừng ực. Trong đám bạn học đúng là có không ít kẻ xu nịnh, vài nam nữ học sinh bắt đầu vây quanh Ngô Yên, lấy lòng nịnh nọt, làm gương mặt cô ta cũng dần tươi tỉnh.
vênh váo khoe khoang đủ chuyện về tương lai phát triển rực rỡ của công ty mình, cứ như thể mình là tỷ phú hàng đầu vậy. Buổi họp lớp kéo dài đến hơn 10 giờ đêm, ai cũng uống khá nhiều, tôi cảm thấy cũng đến lúc nên rút lui. Tôi lén nhét cho lớp trưởng 1.000 tệ coi như phần đóng góp rồi chuẩn bị rời đi. Phòng ăn vì quá nóng nên cửa mở toang, thuận tiện để tôi lặng lẽ chuồn ra ngoài. Nhưng ngay khi tôi vừa đứng lên, Ngô Yên đã nhìn thấy, cô ta bước tới, nắm lấy cánh tay tôi, siết chặt đến mức khiến tôi khó chịu. Tần Lan, đừng vội đi thế chứ, cậu còn chưa uống rượu với bọn này mà, coi thường bạn cũ hả? Tôi lạnh nhạt đáp, gần đây tôi đang uống thuốc, không thể uống rượu. Đừng kiếm cớ. Ngô Yên không buông tha, rót cho tôi đầy một ly, giục tôi uống. Tôi từ chối, cô ta lại bám giết, cậu coi thường tôi đúng không? Ngô Yên đã bắt đầu phát rồ vì men rượu. Đúng lúc đó, Bùi Mặc bước tới, kéo Ngô Yên ra, Tiểu Lan vừa mới phẫu thuật, vừa tháo chỉ xong, thật sự không thể uống rượu, nếu cậu muốn uống, đi kiếm người khác đi. Ngô Yên tức giận hất tay lớp trưởng ra, cười lạnh, rồi bất ngờ quay sang tôi, buông lời, Tần Lan, hồi đi học cậu có phải thích đại ca trường chúng ta Ngụy Chiêu không? Tôi như bị sét đánh, không dám tin nhìn cô ta. Thấy tôi lộ vẻ hoảng hốt, Ngô Yên càng đắc ý, lớn tiếng nói, chắc mọi người không biết, nhưng tôi biết. Cô ấy còn nhờ một đàn anh chuyển giúp thư tình cho Ngụy Chiêu đấy. Toàn thân tôi như bị dội một gáo nước lạnh, bí mật tôi cất giữ bao năm nay bị cô ta bới tung trước mặt mọi người. Tôi chết lặng, chỉ muốn trốn đi, nhưng chân như bị đóng đinh tại chỗ, không thể nhúc nhích. Bạn tôi chính là người đó, Ngô Yên vẫn không buông tha, nó kể lại cho tôi nghe, bảo cô ấy một con nhỏ vừa xấu vừa nghèo, dám mơ tưởng tới thiên chi kiêu tử như Ngụy Chiêu, buồn cười chết mất. Bên cạnh, Lưu Trình không nhịn nổi nữa, quát lớn, Ngô Yên, cô im đi. Nhưng Ngô Yên càng được nước lấn tới, gằn giọng, có gì mà không dám nói. Chính cô ta gửi thư tình, mà anh bạn tôi còn bảo ghê tởm đến mức vứt thẳng đi rồi đấy. Cô ta cười phá lên. Thì ra, bức thư bày tỏ tấm lòng tôi thầm lặng suốt những năm tháng ấy lại bị đối xử như thế. Thì ra Ngụy Chiêu chưa từng biết tới tình cảm tôi từng ngu ngốc ôm giữ. Nghĩ lại cũng đúng, một người như anh ấy, mỗi ngày thư tình nhận còn không đếm xuể. Tôi cắn chặt môi, trái tim nguội lạnh, Ngô Yên ánh mắt đầy châm chọc nhìn tôi, sao? Câm rồi à? Ngay khoảnh khắc ấy, một giọng nói trầm thấp, lạnh lùng vang lên từ cửa phòng, cô ấy cần gì phải nói chuyện với một con hề. Cả phòng quay đầu nhìn ra cửa, tôi cũng ngước lên và thấy Ngụy Chiêu đang đứng đó, bên cạnh anh còn có Uyển Như. Đầu óc tôi như muốn nổ tung, thầm than hôm nay thật là ngày xui xẻo. Ngô Yên thấy người vừa xuất hiện thì đứng đờ ra, lắp bắp, Ngụy tổng. Ngụy Chiêu từng bước tiến vào, mỗi bước đi đều toát ra khí thế lạnh lùng không thể xem thường. Đôi mắt sắc như dao nhìn chằm chằm vào Ngô Yên, giọng lạnh băng, cô nghĩ cô ấy sẽ thèm phí lời với một con hề như cô sao? Ánh mắt anh lạnh đến mức khiến người khác rùng mình, như thể chỉ cần một ánh nhìn là có thể giết chết đối phương. Ngô Yên vội vàng chắp tay phân trần, Ngụy tổng, ngài hiểu lầm rồi, tôi với Tần Lan là bạn học cũ. Tôi đùa thôi mà, thật đấy, chỉ đùa thôi. Ngụy Chiêu lạnh lùng hỏi, cô làm ở công ty nào? Ngô Yên vội vàng nở nụ cười gượng gạo, nhanh tay đưa danh thiếp ra, Ngụy tổng, tôi là Ngô Yên, tổng giám đốc công ty Vô Tuyến Điện tử, chúng tôi cũng có hợp tác với tập đoàn Ngụy Thị. Ngụy Chiêu lạnh nhạt một tiếng, rút điện thoại bấm số, Tiểu Lưu, lập tức hủy toàn bộ hợp tác với Vô Tuyến Điện tử, đưa vào danh sách đen. Ngô Yên hoảng loạn, vội vàng ngăn cản, Ngụy tổng, tôi làm gì sai sao? Tại sao lại đối xử với tôi như vậy? Ngụy Chiêu cúp máy, ánh mắt lạnh băng nhìn cô ta mà không buồn nói một lời. Ngô Yên bị ánh mắt đó dọa cho sợ đến mức liên tục lùi lại, nhưng vì lợi ích làm ăn, cô ta vẫn cố gắng níu kéo, Ngụy tổng, lúc nãy tôi chỉ đang bênh vực ngài thôi mà. Người như Tần Lan làm sao xứng với ngài, tôi chỉ muốn thay ngài dạy dỗ cô ta một chút thôi, chúng ta còn là bạn học mà, ngài còn nhớ không? Ngụy Chiêu chẳng thèm liếc cô ta lấy một cái, ánh mắt anh chỉ dừng lại nơi tôi đang đứng lặng thinh, anh vươn tay về phía tôi, Tiểu Lan, lại đây. Tôi còn đang ngây người thì đã thấy mình bước từng bước về phía anh như bị hút lấy. Ngụy Chiêu lúc này mới lạnh lùng liếc sang Ngô Yên, giọng nói mang theo uy nghiêm không thể kháng cự, Tần Lan tự học thi đậu trường trọng điểm 985, tốt nghiệp thạc sĩ song bằng, IELTS 8.5 điểm, tự học tiếng Nhật, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Pháp, hiện là CEO điều hành của tập đoàn tôi, cũng là trợ lý vàng của tôi, lương năm 1 triệu tệ, cô ấy không xứng thích tôi sao? Còn cô, lấy tư cách gì mà dạy dỗ cô ấy? Cả căn phòng lặng ngắt, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía tôi, khiến tôi vừa bối rối vừa có chút xấu hổ. Lưu Trình vui vẻ trêu, Tần Lan, cậu giỏi thật đấy, sau này dạy con trai tớ học tiếng Anh nhé. Mọi người xung quanh cũng chân thành khen ngợi tôi, lớp trưởng Tiến lại vỗ vai tôi, nói, tôi biết mà, lúc đi học cậu chăm chỉ như vậy, sao có thể dễ dàng bỏ học được. Ngô Yên đỏ bừng mặt, cô ta thừa biết giá trị những thành tích vừa được nhắc đến, cũng hiểu mình đã tự vả vào mặt mình,
chưa kể còn đắc tội với người mà cả ngành không ai dám đụng tới Ngụy Chiêu. Ngụy Chiêu sau đó lạnh nhạt dặn dò phục vụ, bữa tiệc hôm nay Ngụy thị thanh toán, rồi dắt tay tôi rời đi. Lớp trưởng vội vàng cảm ơn rối rít vì bữa tiệc ở đây một lần cũng mất cả mấy chục nghìn tệ, Ngụy Chiêu thản nhiên chi trả khiến ai nấy đều cảm kích. Ra tới đại sảnh, tôi mới sực nhớ tới Uyển Nhung, cô gái vừa nãy đi cùng anh đang ngồi ngoan ngoãn chờ đợi. Một cơn chua xót dâng lên trong lòng, tôi cười gượng, quay lưng định rời đi, anh đi hẹn hò đi, tôi tự về được rồi, không quấy rầy hai người. Nhưng vừa quay đi, tay tôi đã bị Ngụy Chiêu nắm chặt, anh dắt tôi thẳng tới trước mặt Uyển Nhung, nhẹ nhàng nói, Uyển Nhung, anh đã sắp xếp xe đưa em về rồi, chuyện hợp tác sau này để Tiểu Lưu phụ trách tiếp nhé. Uyển Nhung lập tức cười híp mắt đáp, dạ vâng, cảm ơn anh họ, em cũng phải đi hẹn hò rồi, bạn trai em đang đợi sốt ruột lắm. Nói xong cô nàng chạy vội đi, vẻ đáng yêu hồn nhiên khác hẳn sự dịu dàng ban nãy. Tôi ngơ ngác nhìn theo, hỏi khẽ, cô ấy là em họ anh à? Ngụy Chiêu không trả lời, chỉ siết chặt tay tôi rồi kéo tôi đi nhanh ra ngoài. Bàn tay anh nắm tay tôi nóng hổi, không rõ là nhiệt từ tay ai chuyển sang ai, chỉ biết mặt tôi nóng bừng, trái tim tưởng như đã nguội lạnh giờ lại bắt đầu bùng cháy lần nữa. Ngồi vào xe, Ngụy Chiêu có vẻ rất sốt ruột, chiếc xe lao nhanh như bay, chỉ một lát sau đã về tới nhà. Xuống xe, anh vẫn nắm chặt tay tôi sững người, không hiểu anh vội vã như vậy là vì điều gì, nhưng nhìn vẻ mặt sốt ruột của anh, tôi cũng không dám hỏi. Khi bước vào nhà, tôi còn chưa kịp phản ứng thì bả vai đã bị anh đè xuống, áp chặt vào tường. Không biết anh là muốn an ủi tôi hay đã nghe thấy điều gì. Chỉ biết khi bước vào nhà, hơi thở của Ngụy Chiêu trở nên nặng nề hẳn, còn tôi còn chưa kịp mở miệng thì đã bị anh ấn chặt lên tường, bờ vai bị nắm lấy đến phát đau. Tần Lan, bức thư tình em gửi hồi cấp 3, thật sự là gửi cho anh sao? Tôi như bị ai đó giáng một đòn thật mạnh vào đầu, cúi gằm mặt không dám nhìn anh, giọng run run đáp, là thư tình. Em nhờ anh khóa trên chuyển cho anh. Cuối cùng, tôi cũng thốt ra được bí mật đã chôn sâu suốt những năm tháng học trò, thứ tình cảm đơn phương rực rỡ mà hôm nay tôi quyết định buông tay. Ngụy Chiêu nhìn tôi, ánh mắt như chứa đựng vô vàn cảm xúc mà tôi không sao hiểu nổi. Tôi lắp bắp, nếu anh cảm thấy bị quấy rầy, em có thể xin nghỉ việc, tuyệt đối sẽ không làm phiền anh. Tôi như đang chờ đợi một phán quyết, cho dù tôi đã chuẩn bị tâm lý cho kết cục tồi tệ nhất. Nhưng Ngụy Chiêu lại mở miệng, giọng anh run nhẹ, như đang kìm nén một xúc động mãnh liệt, Tần Lan, em tin anh không? Trong đôi mắt anh ánh lên những tia sáng dịu dàng, như thể tôi là một món báu vật mà anh nâng niu. Tôi bị ánh nhìn ấy làm chấn động, ngây ra trong chốc lát rồi kiên định gật đầu. Ngụy Chiêu cũng gật đầu, buông tôi ra, trước khi quay người rời đi còn dặn, chờ anh. Cánh cửa khép lại với âm thanh nặng nề, khiến toàn thân tôi run lên bần bật, nhìn theo bóng lưng khuất dần, lòng tôi mơ hồ đến khó tả, không hiểu anh định làm gì nhưng tôi tin anh. Tôi tin anh nhất định sẽ cho tôi một lời giải thích, anh sẽ không để tôi phải chờ đợi vô ích, tôi tin anh, tin như tin vào sinh mệnh của chính mình. Tôi không thể nào quên lần đầu tiên tham gia phỏng vấn, khi ấy tôi chỉ có một tấm bằng cao đẳng tự học, hoàn toàn không xứng với tập đoàn Ngụy Thị, vậy mà tôi lại nhận được thông báo tuyển dụng. Các giám khảo trong buổi phỏng vấn đều rất hiền hòa, bảo tôi về nhà chờ tin tức, rồi tôi đã đợi được. Tôi bắt đầu từ vị trí thấp nhất, công ty đã cho tôi cơ hội, hỗ trợ tôi thi chuyển tiếp lên cao học, còn tích cực khuyến khích tôi tiếp tục học tập. Ban ngày tôi đi làm, buổi tối tôi đi học, cuộc sống tuy bận rộn nhưng lại đầy ắp ý nghĩa, bởi vì tôi có thể thường xuyên nhìn thấy Ngụy Chiêu. Sau 3 năm nỗ lực không ngừng, tôi rốt cuộc cũng đến được bên cạnh anh, trở thành trợ lý của anh. Bởi công việc đòi hỏi phải thường xuyên công tác nước ngoài, tôi điên cuồng học tiếng Anh, có thời gian còn yêu cầu Ngụy Chiêu chỉ dùng tiếng Anh giao tiếp với tôi, rồi sau đó tôi tự học thêm nhiều ngoại ngữ khác. Cho tới tận bây giờ, tôi vẫn chưa từng dừng lại việc học, vì tôi muốn ngày càng gần anh hơn nữa. Tôi đã làm trợ lý cho anh suốt 5 năm, từ một cô nhân viên nhỏ bé trở thành cánh tay đắc lực mà ai trong công ty cũng phải kính nể. Một trợ lý tổng giám đốc nổi tiếng nghiêm túc, làm việc thận trọng, luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ anh giao. Tôi giống như một cỗ máy không có cảm xúc, âm thầm san sẻ những lo toan cho anh, chỉ cần như thế đã đủ rồi, tôi không dám mong cầu xa vời hơn, thế nhưng tôi thực sự rất muốn có được anh. Ngụy Chiêu đã rời đi 7 ngày, suốt một tuần dài đằng đẵng, không một cuộc gọi, không một tin nhắn. Tôi từ háo hức, thấp thỏm chờ đợi, rốt cuộc rơi vào tuyệt vọng. Tôi không biết mình nên tiếp tục ở lại đây hay nên thu dọn đồ đạc trở về nhà, sau đó lặng lẽ nộp đơn xin nghỉ việc. Trong những ngày đó, tôi đã tìm đến vị bác sĩ tâm lý mà trước đây được giới thiệu. Ông ấy nói rằng tâm lý tôi đã quá đè nén, chỉ cần gặp một cú sốc nhỏ thôi cũng đủ khiến tôi sụp đổ. Bác sĩ cho rằng tình trạng của tôi không mấy lạc quan, còn cảnh báo tôi đã có những dấu hiệu của ảo giác và phản ứng thần kinh. Ông ấy khuyên tôi nên uống thuốc, nhưng tôi đã từ chối. Tôi kể cho bác sĩ nghe tất cả, về tai nạn máy bay mà tôi gặp phải, về cuộc sống lầm lũi suốt nhiều năm qua,
và cả chuyện tôi thầm yêu Ngụy Chiêu. Bác sĩ nói, có lẽ Ngụy Chiêu chính là liều thuốc của đời tôi. Cuối cùng, vì muốn bản thân tốt hơn, tôi vẫn quyết định nhận đơn thuốc. Tôi muốn được khỏe mạnh. Bác sĩ nói có lẽ Ngụy Chiêu chính là liều thuốc của tôi. Ông ấy cũng dặn rằng nếu tôi còn tiếp tục xuất hiện ảo giác thì nhất định phải uống thuốc. Tuy vậy, ông vẫn hy vọng tôi có thể chữa lành bằng cách thay đổi lối sống. Cuối cùng, tôi vẫn kê đơn vài loại thuốc vì tôi muốn tốt lên, tôi muốn trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Ngày thứ 8, một cô bác rất đẹp đến tìm tôi. Chào cháu, Tần Lan, cô là mẹ của Ngụy Chiêu. Tôi lúng túng mời cô vào nhà, luống cuống hỏi, cô ơi, Ngụy Chiêu đâu rồi ạ? Nó đang ở nhà tĩnh dưỡng. Tôi bật dậy hoảng hốt, cô vừa cười vừa kể, Ngụy Chiêu về nhà, vừa mở miệng đã tuyên bố mình thích cô trợ lý nhỏ, muốn cưới người đó. Tất cả chuyện hôn nhân môn đăng hộ đối đều xóa bỏ hết, những thiên kim tiểu thư mà ba mẹ đã chọn lựa trước kia cũng bị thằng bé thẳng thừng từ chối. Bị ông nội nổi trận lôi đình, dùng gậy phạt cho một trận rồi nhốt vào từ đường để hối lỗi. Tôi ngẩn người, đầu óc chỉ còn vang lên cái tên Ngụy Chiêu, hóa ra anh ấy đã vì tôi mà dám chống lại cả gia tộc. Cô mỉm cười trấn an, yên tâm đi, không chết được đâu, nhưng cô muốn đưa cháu đến một nơi, được không? Tôi gật đầu. Không ngờ cô lại dẫn tôi về ngôi nhà cổ, nơi Ngụy Chiêu đã lớn lên, rồi còn mở khóa đưa tôi vào phòng sách riêng của anh ấy. Cô vừa mở cửa vừa líu lo, chìa khóa này là cô lén lấy được từ thằng bé đấy. Tôi bật cười, thấy cô thật đáng yêu. Nhưng bước vào phòng, tôi hoàn toàn chết lặng, cả một bức tường lớn treo đầy ảnh của tôi, toàn những bức hình tôi chưa từng nhìn thấy, từ thời cấp 2, cấp 3, đại học, lúc đi học thêm, lúc phát tờ rơi, khi ăn bánh mì cứng ngắc, thậm chí còn có cả khoảnh khắc tôi tràn đầy khí thế bước vào trụ sở tập đoàn Vệ Thị ngày đầu tiên nhận việc. Tôi cảm thấy nghẹt thở. Trên giá sách còn có bảng điểm của tôi, từ cấp 2 đến đại học, từ những bài thi IELTS đầu tiên đạt 1 điểm đến khi đạt 8 điểm. Tất cả đều được in ra, bên cạnh còn có dòng chữ nắn nót bằng bút máy, rất tuyệt. Tôi nhận ra ngay nét chữ ấy là của Ngụy Chiêu. Bên cạnh đó còn có một bức thư tình được viết trên giấy kẻ ô xanh hồi cấp 3, kèm dòng chú thích nhỏ, tại sao không phải viết cho tôi? Mắt tôi lập tức ướt nhòe. Thì ra anh luôn nghĩ bức thư đó gửi cho đàn anh khác, mà thực tế, tôi nhờ đàn anh ấy đưa cho Ngụy Chiêu, nhưng anh ấy lại không làm vậy. Tôi còn nhớ, trong thư tôi không ghi tên người nhận, chỉ ký 2 chữ cái viết tắt QT ở cuối. Cô lại đem tới thêm vài cuốn sổ dày cộm. Tôi mở ra, hóa ra là nhật ký của Ngụy Chiêu, dòng đầu tiên viết, cô ấy tên là Tần Lan, là ngày nắng đẹp nhất trong cuộc đời tôi. Trang sau là những kỷ niệm thời cấp 2, một cô bé nhỏ nhắn từng đụng trúng anh, cúi đầu rối rít xin lỗi. Ngày nào cũng có thể nhìn thấy cô ấy vội vàng uống nước, không hiểu tại sao cứ muốn lại gần để ngửi mùi hương dễ chịu trên người cô ấy. Sau này mới biết, hóa ra vì cô bé đó thường xuyên nhịn đói nên mới phải uống nước cầm cự. Ngụy Chiêu đã lén quyên tiền giúp tôi, chỉ mong tôi đừng để bụng đói nữa. Anh lặng lẽ nhờ hội học sinh giao cho tôi những công việc lao động bán thời gian, mỗi lần dọn kho đều nhận được 100 tệ, đều là do anh sắp xếp. Tôi lặng lẽ rơi nước mắt, cô bên cạnh cũng nhẹ nhàng đưa tôi một tờ khăn giấy, tôi nức nở lý nhí nói lời cảm ơn. Còn rất nhiều trang nhật ký khác, từng dòng, từng chữ, đều tràn ngập hình bóng tôi. Một cuốn khác thì ghi lại từ lúc tôi trở thành trợ lý cho anh, hôm nay Tiểu Lan rất bận, nhưng tôi không muốn để cô ấy rời khỏi tầm mắt mình dù chỉ một giây. Trên người Tiểu Lan lúc nào cũng tỏa ra một mùi hương rất dễ chịu, là mùi mà tôi thích nhất. Cô ấy từng nói mình chưa bao giờ xịt nước hoa, vậy nên tôi tin rằng hương thơm đó chính là từ cơ thể cô ấy, là gen mách bảo tôi rằng tôi thích cô ấy. Hôm nay Tiểu Lan mặc một chiếc áo khoác màu xanh, giữa trưa tôi còn vội vàng về nhà thay một chiếc áo xanh giống hệt như vậy. Tiểu Lan hay nói chuyện với Lâm Mặc, tôi không khỏi tự hỏi liệu cô ấy có thích người kia không. Tiểu Lan rất giỏi, những chứng chỉ tôi yêu cầu cô ấy thi đều nhanh chóng vượt qua, đầu óc vừa thông minh lại vừa chăm chỉ. Tôi đã khóc đến mức nước mắt giàn giụa, nghẹn ngào không thành tiếng. Mẹ Ngụy Chiêu mở lời, cô đọc hết những thứ này rồi mới hiểu con trai cô yêu cháu đến nhường nào. Từ khi còn đi học, nó đã luôn dõi theo cháu. Cô biết tính thằng bé, đã để tâm điều gì thì sẽ kiên định tới cùng. Nếu không chắc chắn rằng cháu cũng thích nó tuyệt đối sẽ không thổ lộ. Nó luôn muốn đảm bảo mọi chuyện vẹn toàn trước khi hành động. Vì vậy, khi biết được tấm lòng của cháu, nó đã lập tức quay về, quyết tuyệt tất cả. Bà nghẹn ngào, nó nói, nó sẽ dọn sạch mọi chướng ngại từ trước, không để cháu phải chịu bất kỳ thiệt thòi nào. Ở trang cuối cùng trong cuốn nhật ký, giấy bị nhàu nhò như từng thấm ướt nước mắt, chỉ có 2 dòng chữ, cầu xin ông trời phù hộ cho cô ấy bình an. Nếu có chuyện gì xảy ra, tôi nguyện chết cùng cô ấy. Đó là ngày thứ 2 sau vụ máy bay suýt gặp tai nạn. Tôi không thể tưởng tượng được Ngụy Chiêu đã viết ra những dòng chữ ấy trong trạng thái thế nào. Tôi cũng nhớ lại hình ảnh anh mặc đồ ngủ, chân trần, chạy khắp sân bay để tìm tôi.
Nước mắt tôi lần nữa trào ra không thể kìm lại, trái tim ngập tràn một thứ cảm xúc chua xót và ngọt ngào, như thể đời này đã không còn gì tiếc nuối nữa. Mẹ Ngụy Chiêu dịu dàng nói, phòng của nó ở ngay bên cạnh, cháu đi xem đi. Tôi quay người bước tới cửa, nhưng đứng khựng lại hồi lâu không dám mở. Hít sâu một hơi, tôi mới dám đẩy nhẹ cánh cửa ra. Ngụy Chiêu không nằm trên giường mà đứng bên cửa sổ, nhìn ra ngoài, chắc hẳn anh đã thấy tôi từ lúc bước vào cổng. Khi anh vừa cất tiếng, em đến rồi à, thì tôi đã không kìm lòng được mà chạy đến ôm chặt lấy anh từ phía sau. Cơ thể anh cứng đờ, cúi đầu, hai bàn tay to lớn đặt lên tay tôi, khẽ run rẩy. Tôi nghe thấy tiếng nức nở khe khẽ. Anh khóc. Tôi xoay người anh lại, trước mắt tôi là khuôn mặt đầy nước mắt của Ngụy Chiêu. Trái tim tôi như vỡ vụn vì xót xa và uất ức, tôi nhẹ nhàng đưa tay vuốt ve khuôn mặt anh, rồi kiễng chân đặt lên môi anh một nụ hôn nhẹ nhàng. Ngày trước, tôi từng nghĩ mình không xứng với anh, rằng mối tình thầm lặng của mình sẽ cứ thế kéo dài đến tận cái chết. Nhưng giờ phút này, tôi đã từ bỏ tất cả sự tự ti vô nghĩa ấy. Ngụy Chiêu, em thích anh rất nhiều, từ rất lâu rồi em đã thích anh. Ngụy Chiêu mấp máy môi, giọng nghẹn ngào, em thích anh, thật sự thích anh từ rất lâu rồi. Anh lặp lại như muốn xác nhận thêm lần nữa, như thể sợ đây chỉ là một giấc mơ. Tôi kiên định gật đầu, đúng, em luôn luôn thích anh, trong lòng em chỉ có anh, chưa từng có ai khác. Tôi nâng khuôn mặt anh lên, dịu dàng thì thầm, Ngụy Chiêu, em yêu anh. Đôi mắt đỏ hoe của anh nhìn tôi, rồi cuối cùng siết chặt tôi vào lòng. Trên cổ tôi cảm nhận được dòng nước mắt nóng hổi lăn xuống, cũng giống như trước ngực anh, thấm đẫm những giọt lệ hạnh phúc tôi vừa rơi. Chúng tôi sẽ mãi mãi hạnh phúc như thế này. Ở góc nhìn của Ngụy Chiêu, cô ấy gửi cho tôi một tin nhắn, sếp, em nói ngắn gọn thôi, em thích anh, thật sự rất thích anh. Tôi nhìn dòng tin ấy, trái tim như ngừng đập. Nhưng còn chưa kịp vui mừng, một tin nhắn khác lại tới, sếp, vĩnh biệt. Tôi lập tức bật dậy, hoảng loạn gọi điện thoại nhưng không ai bắt máy. Cùng lúc đó, trên điện thoại tôi hiện lên tin tức nóng hổi, chuyến bay 117 của hãng Âu Hàng mất liên lạc, tình hình hiện tại chưa rõ. Tôi cảm giác đầu mình như nổ tung, run rẩy cầm điện thoại gọi cho người chú làm việc ở sân bay, nhưng chỉ nghe thấy tiếng hỗn loạn vang lên từ đầu dây bên kia. Tôi không nghe thấy gì nữa, chỉ còn lại tiếng tim mình đập thình thịch trong vô vọng. Tôi chỉ cảm thấy tim mình như mất đi sức lực để tiếp tục đập. Hoảng loạn lao ra ngoài như một kẻ mất trí, vừa chạy vừa gọi người sắp xếp công việc. Tài xế đã đợi sẵn ở bên ngoài, còn có mấy chiếc xe hộ tống khác đi cùng. Tôi cũng không biết mình đã căn dặn những gì, chỉ là đầu óc trống rỗng mà ra lệnh liên tục. Ngồi trong xe, tôi điên cuồng gọi điện hỏi về tình hình chuyến bay, liên tục cập nhật tin tức mới nhất nhưng lại không dám nhìn, sợ sẽ thấy tin máy bay rơi. Cả người tôi run bần bật, không ngừng gọi cho cô ấy nhưng chẳng ai nghe máy. Ngay cả chiếc điện thoại vệ tinh được chuẩn bị riêng cho cô ấy cũng không ai bắt, tôi hoảng sợ tột độ, trong lòng chỉ toàn là những suy nghĩ tiêu cực. Tôi không dám tưởng tượng, chỉ thấy nỗi sợ đang ăn mòn từng tấc da thịt. Tài xế hỏi tôi có cần đến bệnh viện không, tôi gào lên yêu cầu chạy thẳng tới sân bay. Nhờ chú cố thu xếp, chiếc xe mới được cho phép tiến vào trong. Tôi không dám nghĩ cô ấy sẽ sợ hãi đến nhường nào, có đau đớn lắm không, nghĩ tới thôi mà lòng tôi như vỡ vụn. Tôi hận chính mình, hận vì đã để cô ấy đi công tác, hận đến mức không thể tha thứ cho bản thân. Khi đến sân bay, trước mắt tôi là cảnh tượng hỗn loạn với hàng dài xe cứu thương, xe cảnh sát, xe cứu hỏa, cho thấy sự nghiêm trọng của sự việc. Tôi liên tục cầu nguyện, ngửa cổ nhìn lên trời, cho đến khi cuối cùng cũng nhìn thấy chiếc máy bay ấy đáp xuống an toàn, trái tim tôi mới dần trút được gánh nặng. Nhưng tôi không dám bước tới, toàn bộ dũng khí như bị rút cạn. Hành khách lần lượt trượt xuống từ cửa thoát hiểm, các nhân viên y tế cũng lần lượt đưa người bị thương xuống. Tôi nín thở nhìn, khi thấy một bóng người quen thuộc, đầu bê bết máu, ánh mắt mờ mịt nhìn tôi lập tức lao về phía cô ấy mà chẳng màng gì nữa. Khoảnh khắc mất rồi lại tìm lại được ấy như khiến tôi tái sinh, cuối cùng tôi cũng ôm chặt lấy Tiểu Lan bằng xương bằng thịt. Cảm ơn trời đất, ngươi đã trả cô ấy lại cho tôi. Nhưng Tiểu Lan trong vòng tay tôi lại ngất đi, tôi hoảng hốt theo cùng xe cứu thương tới bệnh viện. Bác sĩ nói tình hình của cô ấy không quá nghiêm trọng, vết thương lớn nhất là ở đầu, bị chấn động nhẹ và sưng tấy, cần phải nhập viện theo dõi. Tôi lập tức sắp xếp cho cô ấy phòng bệnh tốt nhất, nắm chặt lấy tay cô ấy, không dám buông ra, như thể chỉ cần tôi buông tay, cô ấy sẽ biến mất. Tôi cứ nắm lấy tay cô ấy suốt một ngày một đêm. Khi tôi tỉnh lại, cô ấy đã mở mắt, cô ấy nói tin nhắn hôm đó chỉ là đùa thôi, tôi không bận tâm, chỉ cần cô ấy còn sống, tôi không mong gì hơn. Tôi thầm cầu xin ông trời, chỉ cần đừng cướp cô ấy khỏi tôi. Nếu một ngày nào đó cô ấy thật sự ra đi, tôi nghĩ mình cũng sẽ đi theo cô ấy. Trong nhật ký, tôi đã viết, cầu xin ông trời phù hộ cho cô ấy bình an, nếu có chuyện gì xảy ra, tôi nguyện chết cùng cô ấy.
Đó không chỉ là lời thề của tôi, mà cũng là tâm nguyện lớn nhất đời này. Tôi yêu Tiểu Lan, và chỉ mong một ngày nào đó, cô ấy cũng sẽ yêu tôi nhiều như thế. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.